Chào mừng tất cả quý vị đã quay trở lại với kênh B Audio Sài Gòn. Ai đang xem kênh của B thì quý vị nhớ nhấn vào nút đăng ký và nhấn vào cái chuông để quý vị liên tục update được tình hình khi B cho sản phẩm mới lên. Và hôm bữa B có giới thiệu tới quý vị một cặp loa cột đến từ hãng Infinity. B có test nhạc trữ tình cho quý vị nghe rồi. Thì hôm nay B sẽ test thêm nhạc vàng để quý vị ngoài sự lựa chọn những cái dòng loa như Pioneer hoặc là Rebeller để chúng ta nghe nhạc vàng trữ tình. Thì quý vị thêm được một cái sự lựa chọn mới nữa, đó là dòng Infinity quý vị. Dòng Infinity là một cái thương hiệu của Mỹ quý vị. Bị bán rất là nhiều Infinity rồi. Từ Infinity vừa nghe nhạc, vừa karaoke hoặc là những cái dòng mà nó sử dụng cái track để chúng ta nghe nhạc, chuyên nghe nhạc thôi. Thì giống như cái dòng hôm nay mình giới thiệu quý vị thì cái dòng này chỉ để nghe nhạc thôi nha quý vị. Nó dùng cái track Ambit độc quyền của hãng. Quý vị thấy nó có chữ em biết trên đó. Đi quay cận cảnh này quý vị thấy cái chép của nó nha. Và nó có hai loa bass với đường kính 20 và một loa mid. Loa bass này là bass thật nha quý vị. Loa bass thật. Nó có chiều cao là 1m08, gần 1m1 nha quý vị, 1m08. Rất là cao. Model của nó thì quý vị thấy trên thùng là Reference 60 nha quý vị. Và dòng này nếu như ai mà có âm ly BY thì chúng ta có thể thử nghe BY một lần. Còn nếu như âm ly bình thường chúng ta chơi như bình thường thôi. Bởi vì nó có 4 cầu loa thì quý vị có thể ghép âm ly BY nếu như quý vị có âm ly chơi được BY. Bây giờ B đo lại cái chiều sâu của nó là 33,5. Chiều rộng của nó là 27 nha quý vị. Còn nó cao 1m08, rất là cao. Tem lưới còn đầy đủ nha. Lưới của nó là khung bằng nhựa chứ không phải khung bằng gỗ. Bây giờ mình quay phía sau nè. Trở kháng của nó là 6 ohm nha quý vị. Độ nhạy 90 dB và công suất là 200W trên một thùng. Công suất cũng rất là cao á, nhưng mà quý vị chỉ để nghe nhạc, không karaoke. Mà nó được sản xuất tại Mỹ luôn nha quý vị, Made in USA quý vị. Đây, nó có 4 trạm gắn loa nè. Những cái loa nào có 4 trạm như vậy thì chúng ta sẽ phối hợp cùng âm ly bi quay. Em lên chơi được bi quay. Còn không thì chúng ta chơi thường. Có âm ly thường thì chơi âm ly thường thôi. Và cặp loa cột này bị bán với mức giá là 10.500.000 nha quý vị. 10.500.000 cho một loa cột, và nó rất là nặng. Nó nặng 23kg trên một thùng. 23kg trên một thùng nha quý vị. Và quý vị đừng quên là đây là cái USB chép nhạc bên mình của hãng Kingston với dung lượng 128GB. B bán một cái dung lượng này thôi nha quý vị. Một dung lượng này. Nhạc bên B thì các thể loại nhạc mà B test trên kênh mình. Và nhạc, và B nói luôn là nhạc lossless chất lượng cao. Quý vị. Và một cái USB với dung lượng này thì chúng ta có thể lưu trữ được gần 200 cuốn CD. Gần 200 cuốn nha quý vị. Chúng ta nhắc đây thì gần được 200 cuốn. Quý vị nào cần thì nhớ liên hệ cho mình. Và đây là cái dây loa bên mình nè. Đây. Dây loa là dây dẹp, nó có hai loại, một loại là hai đầu bắt chuối thế này. Một loại đầu bắp chuối đầu mỏ chim với mức giá dây dẹp là 450.000 5m một bộ. Còn dây tròn là 600.000 cũng y vậy. Hai đầu bắp chuối cũng 600 với dây tròn, đầu bắp chuối mỏ chim cũng 600 với dây tròn. Và cái dây dẹp này cũng vậy, nó cũng có hai loại, một đầu bắp chuối, một đầu mỏ chim và hai đầu bắp chuối. Quý vị cần cái nào tùy vào cái thiết bị ở nhà mình sử dụng. Quý vị cần gắn cái nào thì liên hệ với B nha. Còn bây giờ B sẽ test nhạc vàng, xin mời tất cả quý vị cùng thưởng thức. Rồi có một ngày
một ngày chinh chiến vàng. Anh chẳng còn chi, chẳng còn chi ngoài con tim heo. Em ơi, xin trả lại đây, bỏ lại đây, thép gai răng với ly hào dầu, lỗ châu mài với những địa lỗi đã bao phen máu anh buồn cho còn lại đến mãi. Sạch nợ sông núi rồi, anh trở về quê, trở về quê tìm tuổi thơ mất năm nào, vui cùng ruộng nương, cùng đàn trâu, với cây đa hóm chúc hàng cau, với con đê có chiếc cầu tre. Vắng chân anh nên trở thành hoang phế dòng đều. Rồi anh sẽ dựng căn nhà xưa, rồi anh sẽ đón cha mẹ về, rồi anh sẽ sang thăm nhà em với miếng cầu, với miếng trầu. Xin cảm ơn người nằm xuống, để có một ngày cho chúng mình ta lại gặp ta, còn vòng tay mở rộng thương mến bao la. Có con trâu, có nương dâu, thiên đường này mơ ước. Có con trâu, có nương dâu,
thiên đường này mơ ước bao lần. Chuông chùa làng ca chiều lại vang, bếp bài lên khói ấm tình thương, bát cơm giàu thắm môi tình cười. Có con trâu, có nương dâu, thiên đường này mơ ước bao lần. Oh.